Tôi là ca sĩ Bảo Bảo, tôi trọng khán giả trên YouTube kênh Cờ Tướng Làng Đông Chù, bài thơ Chào Xuân Thơ Mốt. Tôi viết bài thơ Xuân 1961, cành táo đầu hè rung rinh quả ngọt, nắng soi sương giọt long lanh rét nhiều nên ấm nắng hanh, đắng cay lắm mây ngọt lành đổ trắng. Dã từ năm cũ bâng khuâng đã nghe xuân mới lâng lâng lạ thường, chào xuân đẹp có gì vui đây, hỡi em yêu mà má em đỏ dày như buổi đầu hò hẹn say mê. Anh nắm tay em sôi nổi vụng về, mà nói vậy trái tim anh đó rất chân thật, chia ba phần cưới đò anh dành riêng cho đảng phần nhiều, phần cho thơ và phần để em yêu em sâu hồ thế đã nhiều rồi anh nhì, rồi hai đứa hôn nhau hai người đồng chí dắt nhau đi cho đến sáng mai nay anh đón em về, xuân cũng đến trong tay. Ôi tiếng hót vui say con chim chiến chiến trao mình bay liệng trên đồng lúa chim xuân. Xuân ơi xuân vui trời mênh mông biển vui dâng sóng, trắng đầu gành thơ đã hát mát trong lời chúc, đường lên hạnh phúc rộng thênh thênh. Tam đảo ba vì vui núi xuân xanh, chào sáu mốt định có muôn trường, ta đứng đây mặt nhìn bốn hương, trong bắc trong nam trong cả địa cầu trải qua một cuộc bể dâu. Câu thơ còn đọng nỗi đau nhân tình, nỗi chìm kiếp sống lênh đênh. Tố Như ơi lệ chảy quanh thân kiều, nghe hồn Nguyễn Trãi phiêu riêu, tiếng gươm khua tiếng thơ kêu xé lòng. Ôi tiếng của cha ông thua chuộc, xin hân mừng non nước hôm nay một vùng trời đất trong tay. Dẫu chưa toàn vẹn đã bay cờ hồng Việt Nam dân tộc anh hùng, tay không mà đã dựng thành công nên người, có gì đẹp trên đời hơn thế. Người yêu người sống để yêu nhau, đảng cho ta trái tim giàu, thẳng lưng mà bước ngẩng đầu mà bay. Đời vui đó hôm nay mở cửa như dãy hàng bách hóa của ta, hỡi những người yêu hãy ghé mua hoa và đến đó dám ít quà lễ cưới lụa Nam Định đẹp tươi mắt rượi lực hàng đào trái mái tóc xanh. Ta còn nghèo phố trận nhà rãnh nhưng cũng đủ vài tranh treo trên. Đời vui đó tiếng ca đoàn kết, ta nắm tay nhau xây lại đời ta, chuồng lợn bầy gà đàn trâu ao ca mỗi hòn than màu sắc cân ngô, ta gom nâng niu gom góp dựng cơ đồ. Ồ thích thật bài thơ miền Bắc rất tự do nên rất tươi nhạc tươi vần, cả không gian như xích lại gần, thời gian cũng quên tuần quên tháng, đời trẻ lại tất cả đều cánh mạng, rũ sạch cô đơn riêng lẻ bần cùng, quê hương ta dồn dã cuộc vũ chung, người hợp táng nên nữa dày thêm đó, đường nở ngược những hàng dương liễu nhỏ mới lên xanh như tóc tuổi 15.
Xuân ơi Xuân, em mới đến 5 năm mà sao cuộc sống đã tưng bừng ngày hội. Như hôm nay giữa công trường đó bụi, nhưng đoàn xe vẫn đầy nối nhau đi Hồng Quảng, Lào Cai, Thái Nguyên, Việt thì đến đất nước reo vui cùng tiếng gọi nào đi tới. Bác Hồ ta nói phú giao thừa tiếng hát đêm xuân. Kế hoạch 5 năm mời những bàn chân, mời những đoàn quân tiến lên phía trước, tất cả dưới cờ hát lên và bước đi. Ta đi khai phá rừng hoang, hỏi núi non cao đâu sắt đâu vàng, hỏi biển khơi xa đâu luồng cá chạy, hỏi sông Đà sông Lô sông Hồng sông Chày đâu thong nhầy cho điện quả hy chiều. Hỡi những người trai, những cô gái yêu, trên những đèo mây, những trường núi đá, xuân đã đến rồi hối hả tương lai. Qua những nhà máy mới ban mai, tôi viết cho ai bài thơ miền Bắc. Đêm đã khuya rồi, rét về tê buồn, Hà Nội đi đầm coi thôi ngoài là một chuyến tàu chuyển bánh đi xa, tiếng phình phịch chạy dọc đường Nam Bộ. Ôi đâu phải con tàu, trái tim ta đó tiếng đập hình thịch như muôn vỡ làm đôi. Ta biết em rất khỏe tim ơi, không khóc đấy nhưng sao mà nóng bỏng. Mấy hôm nay trong lòng ta gió lộng, ta vẫn vơ hoài dạo phức vào ra. Miền Nam dậy hò reo náo động, các con ơi đã ngủ chưa. Miền Bắc thiên đường của cả quân tôi, gà gáy xong thôi mang canh lửa hãy bay đi. Con chim kêu chúa cửa, thêm một ngày xuân đến bình minh, như hạnh phúc đơn sơ ước mơ nho nhỏ, hòa bình độc lập tự do ấm no cho con người sung sướng.